các bạn. Video này là tập 3 video khám phá bí ẩn hấp dẫn về Thế chiến 2. Xin chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh YouTube của chúng tôi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tiếp tục khám phá 3 câu chuyện đầy kịch tính, hấp dẫn và bí ẩn trong Thế chiến thứ 2 và xem cách chúng đã giúp chúng ta hiểu rõ hơn về cuộc chiến. Khám phá 7. Hé lộ bí ẩn tàu USS Indianapolis, cuộc phiêu lưu kéo dài 7 thập kỷ. Thưa quý vị và các bạn, USS Indianapolis, cái tên được khắc sâu vào lịch sử, đã đóng một vai trò then chốt trong những ngày cuối cùng của Thế chiến 2, khi nó mang theo những bộ phận quan trọng của quả bom nguyên tử được thả xuống Hiroshima. Nhưng có lẽ nó được biết đến nhiều nhất với cái kết bi thảm khi nó bị tàu ngầm Nhật Bản đánh ngư lôi vào ngày 30 tháng 7 năm 1945, dẫn đến một chuỗi sự kiện còn vang dội trong nhiều thập kỷ sau đó. USS Indianapolis là tàu tuần dương hạng nặng lớp Portland của Hải quân Hoa Kỳ. Tàu được đưa vào hoạt động năm 1932 và đã phục vụ đất nước của mình một cách danh dự và xuất sắc. Con tàu đóng vai trò nòng cốt trong nhiều hoạt động khác nhau, bao gồm cái việc hộ tống Tổng thống Franklin D. Roosevelt đến hội nghị Casablanca lịch sử trong Thế chiến thứ 2. Vào ngày 30 tháng 7 năm 1945, khi mặt trời lặn dưới đường chân trời vào buổi tối mùa hè định mệnh đó, tàu USS Indianapolis đã hoàn thành nhiệm vụ đang đi qua biển Philippines, hoàn toàn không biết thảm họa sắp xảy ra. Tất cả 1.196 thành viên thủy thủ đoàn không hề biết rằng đêm nay sẽ thay đổi mãi mãi cuộc đời họ. Con tàu bị trúng 2 quả ngư lôi của tàu ngầm Nhật, dẫn đến một vụ nổ thảm khốc và nhanh chóng lao xuống vực sâu đại dương chỉ sau 12 phút. Khoảng 300 người đã thiệt mạng cùng con tàu, trong khi những người còn lại phải đối mặt với thử thách kinh hoàng ở vùng biển đầy cá mập ở Thái Bình Dương. Không có thuyền cứu sinh, không thức ăn, không nước uống, và thử thách của họ chỉ mới bắt đầu. Khi giờ biến thành ngày và ngày biến thành đêm, những người sống sót phải chiến đấu với nạn đói, mất nước và phơi nhiễm. Số lượng người còn sống giảm dần, hy vọng cũng tàn lụi theo. Sự sống sót của họ là tấm gương cho sự kiên cường của tinh thần con người. Con tàu USS Indianapolis rơi vào tình huống họa vô đơn chí do hệ thống liên lạc bị hỏng, nên sự biến mất của con tàu không được chú ý. Đã có một máy bay bay ngang qua nhìn thấy những người sống sót, nhưng lầm tưởng rằng họ là thủy thủ Nhật Bản. Những người sống sót tiếp tục bị bỏ lại, tiếng kêu cứu yếu ớt của họ rơi vào mênh mông sâu thẳm trời biển. Phải đến ngày 2 tháng 8 năm 1945, 5 ngày sau khi con tàu bị chìm, một máy bay tuần tra cuối cùng mới phát hiện được những người lính Mỹ sống sót và bắt đầu chiến dịch cứu hộ. Thủy thủ đoàn đã phải chịu đựng những đau khổ kinh hoàng không thể tưởng tượng được, nhưng sự kiên cường của họ đã chiến thắng. 316 thủy thủ và lính thủy đánh bộ đã được cứu.
Việc nhiều người thiệt mạng chỉ trong một đòn chống đánh là lời nhắc nhở đau buồn về cái giá phải trả của con người trong chiến tranh. Nó hoàn toàn trái ngược với con tàu hùng mạnh từng là niềm tự hào của Hải quân Hoa Kỳ. Trong nhiều năm, vị trí xác tàu USS Indianapolis vẫn là một bí ẩn. Mãi đến năm 2017, do Paul Allen, người đồng sáng lập Microsoft và cộng sự, xác tàu cuối cùng mới được tìm thấy. Việc phát hiện hài cốt của con tàu đã mang lại cái kết cho gia đình các thủy thủ mất tích và làm sáng tỏ nơi an nghỉ cuối cùng của con tàu lịch sử này. Năm 2016, một bộ phim điện ảnh lớn có tựa đề USS Indianapolis, Những người dũng cảm, đã được phát hành. Bộ phim đã đưa câu chuyện về tàu USS Indianapolis đến với một thế hệ mới và khơi dậy sự quan tâm đến câu chuyện đáng tôn trọng về lòng dũng cảm và sự sống còn này. Câu chuyện lịch sử của USS Indianapolis không thể không nhắc đến phiên tòa xét xử gây nhiều tranh cãi đối với thuyền trưởng Shelby McVeigh như một lời nhắc nhở sâu sắc về động lực phức tạp của con người, đan xen với thực tế tàn khốc của chiến tranh và sự khó lường của biển cả. Cuối cùng, năm 2000, thuyền trưởng đã được Quốc hội Mỹ minh oan. Con tàu nơi sâu thẳm của đại dương ắt cũng hân hoan cùng ông. Khi suy ngẫm về cuộc phiêu lưu kéo dài 7 thập kỷ này, chúng ta được nhắc nhở về tầm quan trọng của việc tôn vinh những người đã phục vụ nhân danh tự do và sự cần thiết phải bảo tồn những ghi chép lịch sử về sự hy sinh của họ. Di sản của USS Indianapolis vẫn tồn tại, vẫn là nguồn cảm hứng và ký ức cho các thế hệ mai sau. Khám phá 8. Hé lộ chuyến tàu vàng bí ẩn của Đức Quốc xã, cuộc săn tìm kho báu vĩ đại nhất trong lịch sử. Câu chuyện về đoàn tàu chở vàng của Đức Quốc xã đã thu hút trí tưởng tượng của những người săn tìm kho báu và các nhà sử học qua nhiều thế hệ. Người ta đồn rằng đầu mái xe lửa huyền thoại này mang theo một khối tài sản khổng lồ không thể tưởng tượng được, gồm vàng, đá quý và các hiện vật vô giá. Tất cả đều bị Đức Quốc xã cướp bóc trong thời kỳ hỗn loạn của Thế chiến thứ hai. Ẩn mình ở đâu đó trong địa hình đồi núi ở vùng hạ Silesia, hiện là một phần của Ba Lan. Câu chuyện cho thấy rằng đoàn tàu đã được chôn giấu trong một đường hầm bí mật khi lực lượng Liên Xô đang thắng thế tiến công. Vì thế, vị trí chính xác của đoàn tàu đã trở thành chủ đề cho các đồn đoán, thiết âm mưu. Và cuối cùng là một cuộc săn tìm kho báu kéo dài nhiều thập kỷ đến tận ngày nay. Cuộc tìm kiếm chuyến tàu vàng của Đức Quốc xã bắt đầu một cách nghiêm túc sau khi chiến tranh kết thúc. Những thợ săn kho báu, nhà sử học và thám tử nghiệp dư đều bắt tay vào cuộc tìm kiếm kho báu ẩn giấu. Tính chất khó nắm bắt của con tàu cùng với các hoạt động bí mật của Đức Quốc xã đã biến cuộc tìm kiếm thành một câu đố trêu người, thu hút sự chú ý từ khắp nơi trên thế giới. Thưa quý vị và các bạn, trong nhiều năm qua, hành trình tìm kiếm đoàn tàu chở vàng của Đức Quốc xã gặp vô số thử thách và tranh cãi. Tranh chấp
về quyền sở hữu dẫn chứng sai và phạm vi rộng lớn của khu vực tìm kiếm đã làm tăng thêm độ phức tạp cho câu đố. Bất chấp những trở ngại, sức hấp dẫn của việc khám phá một đoàn tàu chở đầy ý nghĩa lịch sử và tiền bạc của quý vẫn tiếp tục thúc đẩy sự theo đuổi không ngừng nghỉ của con người. Vào năm 2015, hai thợ săn kho báu táo bạo tuyên bố đã xác định được vị trí của đoàn tàu thông qua việc sử dụng radar xuyên mặt đất. Thông báo của họ đã gây ra một cơn sốt truyền thông và khơi dậy một cuộc tìm kiếm mới về kho báu khó nắm bắt này. Quan sát, sự giám sát chặt chẽ của chính phủ và các khoản đầu tư đáng kể sau đó đã cho chúng ta thấy sức hấp dẫn lâu dài của đoàn tàu vàng của Đức Quốc xã. Trong khi bí ẩn vẫn chưa được giải quyết, đã có những trường hợp khám phá khiến những người săn tìm kho báu trở nên cuồng nhiệt. Những tác phẩm nghệ thuật và vàng bị cướp bóc đã được tìm thấy trong một số hầm ngầm và những địa điểm xa xôi, làm tăng thêm niềm tin rằng đoàn tàu chở vàng của Đức Quốc xã không chỉ là một huyền thoại mà là một phần lịch sử hữu hình đang chờ được khám phá. Ngoài giá trị tiền tệ của kho báu, trên chuyến tàu vàng của Đức Quốc xã còn có ý nghĩa văn hóa sâu sắc hơn. Các tác phẩm nghệ thuật và hiện vật bị đánh cắp đại diện cho một phần di sản của châu Âu gần như đã bị mất đi do sự tàn phá của chiến tranh. Việc thu hồi những kho báu này không chỉ là cuộc tìm kiếm sự giàu có mà còn là sứ mệnh bảo tồn và khôi phục lịch sử chung. Cuộc tìm kiếm chuyến tàu vàng của Đức Quốc xã đặt ra những câu hỏi đạo đức về quyền sở hữu và hoàn trả những kho báu bị đánh cắp. Những người thừa kế hợp pháp của các hiện vật, bảo tàng và của chính phủ bị cướp bóc phải vật lộn với sự phức tạp của việc đòi lại những món đồ có quá khứ đầy biến động. Việc giải quyết những tình huống khó xử về mặt đạo đức này sẽ bổ sung thêm một tầng tình tiết hấp dẫn khác cho câu chuyện đang diễn ra. Khi cuộc săn tìm tàu vàng của Đức Quốc xã vẫn tiếp tục, sức hấp dẫn của những kho báu ẩn giấu và những bí mật mà chúng nắm giữ vẫn tồn tại. Câu chuyện về đầu mái xe lửa khó nắm bắt này vượt qua một cuộc săn tìm kho báu thông thường mà đang xen các yếu tố lịch sử, những âm mưu và tinh thần bền bỉ của con người. Cuộc tìm kiếm con tàu chở vàng của Đức Quốc xã vẫn là một câu chuyện đang diễn ra, thu hút trí tưởng tượng và khơi dậy ước mơ của những ai dám khám phá bí mật của quá khứ. Khám phá chính: tiết lộ di sản của chiến dịch Bờ Hạc, kế hoạch làm tiền giả của Đức Quốc xã. Những trang lịch sử đen tối thường tiết lộ những câu chuyện đáng kinh ngạc về những nỗ lực táo bạo. Chiến dịch Bờ Hạc là một minh chứng lạnh lùng về những mưu kế thời chiến khốn nạn vì nhân tính, được SS thực hiện một cách bí mật trong Thế chiến thứ hai. Hoạt động bí mật này nhằm mục đích gây bất ổn cho nền kinh tế Anh thông qua làn sóng tiền giả tràn vào ngân hàng Anh. Được dàn dựng với độ chính xác tỉ mỉ, kế hoạch này dựa vào kỹ năng của những cá nhân bị giam giữ từ các trại tập trung thành thạo trong nghệ thuật in ấn và làm giả.
thủ đoạn xảo quyệt được dàn dựng một cách có phương pháp này nhằm mục đích gây bất ổn cho nền kinh tế của đối thủ bằng cách bơm tiền giả vào họ, để lại dấu ấn không dễ dàng xóa nhòa trong lịch sử. Vào đầu những năm 1940, theo lệnh của Hitler, SS đã khai mạc chiến dịch Berhard dưới sự giám sát khôn ngoan của thiếu tá SS Berhard Ruger, là người sáng tạo ra kế hoạch bí mật này. Ruger vốn là một thợ khắc lão luyện, đã tuyển chọn một tập hợp các nghệ nhân giả mạo bậc thầy để thực hiện nhiệm vụ. Ẩn mình trong khuôn khổ trại tập trung Sachsenhausen, Đức Quốc xã đã dựng lên một trung tâm làm hàng giả phức tạp, được trang bị thiết bị in ấn hiện đại và các nghệ nhân lanh nghề. Cơ sở này đã sản xuất ra tiền giả hoàn hảo bằng cách sao chép một cách tỉ mỉ bảng Anh và đô la Mỹ. Những kẻ làm tiền giả mong muốn tạo ra một loại tiền đích thực đến mức nó thâm nhập vào lưu thông kinh tế khối đồng minh một cách liền mạch trơn tru. Mục tiêu của họ không gì khác hơn là gây bất ổn cho nền kinh tế của đối thủ bằng cách bơm vào họ một lượng lớn tiền giả. Đức Quốc xã coi tiền giả không chỉ đơn thuần là một bản phát tài chính, mà còn là một vũ khí chiến tranh kinh tế, một công cụ nhằm phá hoại nền tảng tài chính của các quốc gia đồng minh và gieo rắc sự ngờ vực lan rộng vào tiền tệ của họ. Bất chấp sự táo bạo của chiến dịch Berhard, mức độ thành công thực sự của nó vẫn còn là điều bí ẩn. Đức Quốc xã đã in hàng triệu tờ tiền giả, tuy nhiên tác động toàn diện đến nền kinh tế của các quốc gia, mục tiêu vẫn chỉ là một chủ đề phỏng đoán lịch sử. Di sản của chiến dịch Berhard vượt qua môi trường thời chiến, nuôi dưỡng bầu không khí bất ổn không chỉ trong lĩnh vực kinh tế mà còn làm xói mòn nền tảng của lòng tin và an ninh. Hậu quả của chiến dịch Berhard không chỉ dừng lại ở lĩnh vực kinh tế mà còn tạo ra bóng tối sâu sắc lên quan hệ quốc tế. Việc vạch trần chiến dịch Berhard đã tạo ra một bầu không khí đầy nghi ngờ và thận trọng, làm xói mòn lòng tin giữa các nước. Những hậu quả ngoại giao của chiến dịch Berhard đã thật sự lan rộng khắp toàn cầu, thậm chí đến tận ngày nay vẫn còn là một nỗi ám ảnh. Câu chuyện lôi cuốn và kịch tính xung quanh chiến dịch Berhard không thoát khỏi con mắt tinh tường của các nhà làm phim. Những miêu tả điện ảnh từ phim tài liệu đến kết xuất hư cấu đã nắm bắt được bản chất của hoạt động bí mật này, đưa di sản u ám của nó đến với đông đảo khán giả hơn. Tương tự, các tác phẩm văn học đi sâu vào chiến dịch Berhard đã làm sáng tỏ những câu chuyện, làm sáng tỏ sự phức tạp về tâm lý và lịch sử của câu chuyện thời chiến này. Thông qua phương tiện văn học, các tác giả đã bất tử hóa di sản của chiến dịch Berhard, đảm bảo rằng các thế hệ tiếp theo vẫn nhận thức được những âm mưu táo bạo tìm cách thao túng nền tảng tài chính toàn cầu. Nếu quý vị và các bạn thích thú với chuyến hành trình về quá khứ này,
thì đừng quên nhấn like, nhấn nút đăng ký miễn phí để biết thêm những câu chuyện thú vị đáng kinh ngạc và rung chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ những khám phá nào sắp tới. Cho đến lúc đó, hãy luôn tò mò nhé. Nếu bạn thấy thú vị, hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo. Xin chào.